Vậy thì một trong những cái phương pháp mà hầu hết các chủ spa hoặc bác sĩ hay đưa ra là những cái liệu pháp peel hoặc là retinol. Vậy thì còn chăng những cái giải pháp nào hiệu quả hơn những điều mà chúng ta thường hay áp dụng hay không? Mời quý vị hãy cùng tiếp tục lắng nghe phần chia sẻ về những dòng sản phẩm mới sau đây, gồm có Retinol, Melanic Clay và Melanic Clay K. Một tràng vỗ tay để mời quay trở lại sân khấu đó chính là bà Leticia. One of our new cosmetics is Retinol 300. Và cái sản phẩm tiếp theo chúng tôi muốn giới thiệu đó là Retinol 300. What can I say already about Retinol that is new? It's probably one of the best active ingredients, the most global that we have in cosmetology. Và Retinol như mọi người đã biết thì cái hoạt chất này không phải là một cái thành phần quá xa lạ đối với mọi người. It is anti-aging. It is probably the most powerful seborrhea-related effects that you can get. Anti-marks, anti-scars. Và cái thành phần hoạt chất retinol này thì nó mang lại rất là nhiều cái tác động đối với làn da trong việc kiểm soát dầu nhờn, điều trị mụn, sẹo hoặc là trẻ hóa da. Probably the main thing is that we have been able to introduce in one ampoule 3.78% of retinol. It's a higher dose. 3.78% of retinol. Và cái nồng độ retinol trong cái sản phẩm này là 3.78%. We have got loads of cosmetics that you can use at home with retinol, but this is for professional use due to the high dose. Và cái retinol đã được sử dụng trong rất là nhiều cái sản phẩm sử dụng tại nhà. As all of us, we already know, is with after retinol, you always have to apply some factor protection. Và chúng tôi cũng xin lưu ý lại là khi sử dụng retinol thì mọi người cũng nên nhớ là luôn luôn dặn khách hàng là phải sử dụng kèm kem chống nắng. You have to be very careful on sensitive skins and on sensitive areas. Và luôn luôn phải sử dụng kèm những cái sản phẩm có tính năng là bảo vệ những cái vùng da nhạy cảm của mình. But provides a fantastic peeling effect. There is a bit of inflammation, but that peeling is probably the best you can get. Và retinol nó cũng có những cái phản ứng gây ra những cái phản ứng viêm nhẹ và có tác động là thay da. It's the best way to renew the skin. Và đây là một cái cách tốt nhất để thay da sinh học. We have developed several protocols to provide more value to the doctors because what we really think is so strong, is so powerful that it's a shame to waste it probably in a cream. So we thought, well, let's seal peelings with it because probably it's the best way to add more value to other protocols, and it's like the final touch of all your procedures. Và đối với cái sản phẩm Retinol 300 này, chúng ta có thể kết hợp trong các cái liệu trình peel thay da, và chúng ta sẽ kết hợp vào cái bước cuối cùng như là một cái bước mà tăng thêm cái hiệu quả điều trị của việc peel và thay da. So we thought, well, let's think about a brightness facial protocol or a peeling seal. So we thought probably the best is to do a sea powder protocol. Then you leave it in as a mask. You do a massage to make sure all the active ingredients go deeper, and you do the massage for 5 minutes. Then you leave it for another 5 minutes. You wash the face, and then you apply for 1 minute, making a massage as well. One ampoule. And you leave it for 25-30 minutes. The idea really is leave the retinol as much as you can. Và đối với cái liệu trình khóa sáng này thì chúng ta sẽ sử dụng sea powder để làm sạch da và cải thiện cái tông màu da. Sau đó chúng ta sẽ sử dụng retinol ở cái bước cuối cùng để da có thể hấp thu được càng nhiều cái thành phần dinh dưỡng càng tốt, và chúng ta có thể để trên da càng lâu càng tốt để da có thể hấp thu hết cái retinol 300 này. With the sea powder, this is vitamin C, so we are providing and we are getting ready the skin for the ampoule. Và cái Retinol 300 này nó có thể kết hợp với sea powder ở nhiều cách khác nhau nữa. So that's why retinol is so good to seal this peeling, because it multiplies the effect. Và cái retinol này nó sẽ tăng thêm cái hiệu quả của việc sử dụng sea powder, và nó sẽ duy trì được cái kết quả peel lâu hơn. Another protocol is renewal peeling seal.
Và cái cách sử dụng thứ hai của Retinol 300 này là kết hợp với các sản phẩm peel như Clay Cleanser. What we recommend is do a clay cleanser protocol, then you wash the face, apply the oil, to do a massage for about, and you leave it for 25-30 minutes, and then your sun factor protection is always. Thì ở đây Retinol đóng vai trò như việc thay da 2 lần. Thì đầu tiên chúng ta sử dụng Clay Cleanser trước, và sau đó chúng ta sẽ sử dụng Retinol để hấp thu ở trên da để tăng thêm cái tác động của việc peel da. The cell renovation, the effect that you get with this protocol is being multiplied with the retinol. Và cái hiệu quả nó cũng sẽ được tăng cường khi mà chúng ta tuân thủ theo đúng cái thời gian của cái việc điều trị với Clay Cleanser và Retinol. The effects that you obviously get with these protocols is an exfoliating effect and a soft inflammation, but at the same time we are providing the skin with a lot of brightness. Và ở đây thì cái hiệu quả của Retinol 300 khi chúng ta sử dụng như thế này sẽ mang lại những cái hiệu quả là gây ra những cái phản ứng viêm nhẹ ở dưới da, nó sẽ thay da và nó sẽ làm sáng da. And what we can recommend to our patients to make sure all the effects that you have received are longer in the time. As Mr. Cayetano has said, probably it's a skin recovery treatment, and that's the best we can recommend. Ferulas in the morning and at night as a serum, and after hyaluronic, mainly hyaluronic acid, and restoring cream. Và đối với việc peel và thay da thì cái việc bảo vệ da sau đó rất là quan trọng, nên chính vì vậy chúng ta sẽ khuyên khách sử dụng tại nhà là Ferulas, Hyaluronic và Restoring Cream để tạo thành một cái lớp để bảo vệ cái lớp da mới sau peel. Another protocol that we have developed is to use the retinol to seal anti-aging mask. Và một cách khác để sử dụng Retinol 300 là sử dụng như một mặt nạ chống lão hóa. What we recommend is as soon as you have cleaned the skin in the morning or in the premises, you apply retinol for 5 minutes, and then you apply a facial cream mask. You do a massage for 10 minutes, and you can either leave it for 10-15 minutes, depending on if it's in a rush, the patient, or 2-3 hours. As I have said earlier, the idea is to leave it as much as you can. Và việc sử dụng Retinol 300 như mặt nạ chống lão hóa thì chúng ta sẽ thoa Retinol trên da, sau đó chúng ta sẽ chồng lên cái mặt nạ facial cream mask chứa rất là nhiều cái chất dinh dưỡng. Thì cái Retinol này nó sẽ làm nhiệm vụ là tăng thẩm thấu thêm của những cái sản phẩm chứa trong facial cream mask, và chúng ta có thể để 10-15 phút hoặc là để 2-3 tiếng đều được, tùy theo cái khách hàng mà chúng ta mong muốn điều trị. And the guidelines for home use should be Ferulas in the morning and at night, and active plus day during the day, and active plus night at night. Và với việc sử dụng chống lão hóa thì chúng ta sẽ sử dụng tại nhà là sim Ferulas hoặc là những cái loại kem chống lão hóa vào ban ngày và ban đêm. And if I had to choose one of the protocols, probably that should be, because I really think, I really believe that retinol is so good for self-regulating skins. Is the effect that produced on oily skins are amazing. Và cái hiệu quả của Retinol ở trong liệu trình mà ức chế kiểm soát dầu nhờn này là một cái hiệu quả mà tôi tin rằng là tất cả mọi người sẽ cảm thấy nó rất là kinh ngạc. So to make sure we absorb all the oil of the skin, what we recommend is to do a protocol with sea powder and clay cleanser plus water, always in that rate, 1 part of sea powder, 2 clay cleanser plus the water, and you mix it in a bowl. As soon as it mixes, you apply for 1 minute, and then you do a massage for 5 minutes, you wash the face, and then you apply the retinol and oil plus restoring cream. Và đối với liệu trình mà kiểm soát dầu nhờn và ức chế mụn thì chúng tôi khuyên dùng sea powder với clay cleanser theo tỷ lệ 1:2 để tạo thành một lớp mặt nạ trên da. Sau khi đó, sau thời gian làm sạch da rồi, chúng ta sẽ chồng Retinol 300 và restoring cream lên da. The effects that produce in an acne skin face is very good. In fact, we have developed exactly the same protocol for body. The only difference are the times that you leave it, because as you already know, you can get acne. This is your protocol at home, Ferulas and Vita-6. However, for body, it's exactly the same. The only difference are the times that you leave it. Và đối với cái liệu trình mà kiểm soát dầu nhờn ức chế mụn này thì nó không chỉ hiệu quả ở trên mặt mà nó có thể sử dụng ngay cả cho body, và cái
cách sử dụng thì nó cũng tương tự, nhưng thời gian để trên da body thì nó sẽ dài hơn cái thời gian sử dụng trên mặt. What we get with these protocols, intensive several-related results, because we're improving a lot the acne skin problems. And how we recommend it is moderate acne to do it monthly, but if you have got a severe acne, if you have got a strong flare-up, to do it once every 2 weeks. Và đối với những cái tình trạng mụn nặng thì chúng tôi khuyên là mình sẽ sử dụng cái liệu trình này là 2 tuần một lần, và đối với những tình trạng mụn trung bình đó thì chúng ta sẽ sử dụng mỗi tháng một lần. This is all about retinol. Let me introduce the next one, is melanin clay. Và 2 sản phẩm tiếp theo mà tôi muốn giới thiệu với các bạn là melanin clay và melanin clay K. Right, maybe you are wondering why there are 2 names if it's only one product, it's 2. When we develop products, we have got a special department to make sure that everything that we develop is suitable for Asiatic skins. And with this product, what we made are 2 versions, and one is special for Asiatic skins. Và ở đây chúng ta sẽ có 2 cái sản phẩm là melanin clay và melanin clay K. Thì chúng tôi có một cái bộ phận nghiên cứu phát triển riêng dành cho những cái làn da châu Á. Thì lý do chúng tôi tạo ra 2 cái sản phẩm này để bạn có thêm nhiều cái sự lựa chọn và đưa ra các chỉ định đúng hơn khi mà điều trị. With melanin clay and melanin clay K, we are able to provide under the same procedure and under the same treatment a double effect. On one side, depigmenting care, and at the same time, anti-aging care. Và đối với 2 sản phẩm này thì được đưa ra như một liệu trình build để điều trị sắc tố và nám, đồng thời bên cạnh đó thì nó cũng có tác động trẻ hóa. As all of us we already know, melasma are those dark spots that you usually get on your forehead, on your cheekbones, on your chin, and on your nose, and it's very typical in women. Và chúng ta hầu hết là đều đã biết rất là rõ về cái tình trạng melasma hay là nám này, thì nó sẽ tạo thành những cái đốm nâu ở những cái vùng trên da, ở như trán, 2 bên má và cằm, và tình trạng này thì xảy ra ở rất nhiều loại phụ nữ. This is a typical face with melasma on. And we have got 2 types of melasma, those that are transitory, the ones that last less of 1 year and is always related with hormonal imbalance due to a pregnancy, because maybe you are taking oral contraception or you are taking a menopause treatment. Và đối với để việc điều trị melasma được hiệu quả thì chúng tôi đưa ra 2 dạng. Một đó là cái dạng transitory, là cái tình trạng nám hoặc là tăng sắc tố dưới 1 năm, và chúng ta có thể biết được chính xác nguyên nhân. Có thể là do chúng ta sử dụng thuốc hoặc là sử dụng những cái liệu trình điều trị sai, chưa đúng cách. And with the persistent melasma is the one that lasts for than 1 year. And unfortunately, we do not know the etiology, but we are 100% sure that it's a constant production and stimulation of melanin. Và tình trạng nám thứ hai, cái điều trị thứ hai là đối với những tình trạng nám trên 1 năm, thì đối với những tình trạng này chúng ta sẽ không biết rõ được cái nguyên nhân của nó, nhưng mà chúng tôi chắc chắn rằng thì sau thời gian 1 năm thì các cái gốc nám và các cái gốc melanin ở dưới da đã được tăng sản xuất rất là nhiều ở các vị trí khác nhau. Melanin clay and melanin clay K, as all the products that are in melanin range, makes the effect always before the melanogenesis, before the production of melanin, alongside the melanin production and after. Thì các cái sản phẩm melanin clay và melanin clay K này nó nằm trong cái dòng sản phẩm melanin điều trị nám của chúng tôi, và nó tác động đến những cái tế bào gốc nám là cả trước và sau khi tăng sản xuất melanin. And as I have said, the new thing is that you are getting double effect under the same product. But I want to really emphasize, and I really want to stop in this slide because I think it's the key of the formulation, it's the key of the effectiveness, and it's the key of the product, definitely. Và chúng ta sẽ dừng lại ở cái phần trình chiếu này lâu một tí, vì tôi muốn giải thích rõ hơn vì sao chúng ta sẽ có 2 sản phẩm và các cái chỉ định đưa ra, cũng như là cách sử dụng để mang lại cái hiệu quả cao nhất đối với khách hàng. I'm pretty sure everybody is already checking the active ingredients, checking the dose, and you have already realized how strong is it. Và mọi người có thể thấy được là ở đây các cái thành phần của melanin clay và clay K thì mọi người có thể thấy trên bảng về cái nồng độ phần trăm và tên của các thành phần, thì sẽ hiểu được là 2 sản phẩm này là sản phẩm build mạnh như thế nào. That's why we have provided 2 options. Are exactly the same. Both contains 4% of ethyl resorcinol
4% of arbutin, 20% of mandelic acid, and 2% of salicylic acid. Và vì hai sản phẩm này là sản phẩm bio rất là mạnh, đến vì vậy chúng ta sẽ đưa ra hai cái sản phẩm là clay và clay K để mọi người có được cái lựa chọn tốt hơn. Thì các cái thành phần và nồng độ là 4% hexylresorpsinol, 4% arbutin, 20% mandelic và 2% salicylic acid. But for those skins that require a stronger effect, we have added kojic acid in 6%. That's why it's called K. Và cái chữ melanic clay K thì chữ K nó bắt nguồn từ cái thành phần kojic acid, chúng ta bổ sung thêm là 6%, còn lại các cái thành phần khác thì đều tương tự. It is very important to know that you cannot apply on sensitive areas and you cannot apply on sensitive skins. Và khi mà chúng ta thấy được cái thành phần như vậy, chúng ta sẽ hiểu được là vì sao chúng ta sẽ không sử dụng cái melanic clay K cho những cái làn da nhạy cảm hoặc là những cái vùng nhạy cảm của da. But we have got two options depending on the skin that we have. So we have light skin with light to medium phototype, we will use melanic clay. But if you have got a dark skin persistence and with a medium to high phototype skin, we should use melanic clay K. Và việc lựa chọn hai sản phẩm này để sử dụng thì nó sẽ phụ thuộc vào loại da của chúng ta. Thì nếu loại da của chúng ta là sáng hoặc là trung bình thì chúng ta có thể lựa chọn cái melanic clay như một biện pháp peel nhẹ làm sáng da, điều màu da, hoặc là điều trị những cái tình trạng nám nhẹ, những đốm nâu mới. Còn đối với melanic clay K thì nó sẽ phù hợp hơn với những cái loại da sậm màu, tối màu hơn và đối với những cái tình trạng nám lâu năm. To provide this treatment for doctors, because we were thinking, well, let's do like a first step, like a first shock treatment that you can receive at the doctor's premises. Và chúng tôi mong muốn là hai cái sản phẩm này sẽ được đưa tới các bác sĩ để đưa ra được cái đánh giá và cái cách sử dụng đúng nhất và để mang lại như là một cái bước điều trị đầu tiên trong việc điều trị, trong các cái liệu trình điều trị nám hoặc là điều trị về sắc tố. It took us almost 2 years, and the reason why is because we were making sure about the times that you can get it. We were testing each skin with each different times to make sure which is the exactly time that you have to leave it to get results and what happens if you leave it after. Và chúng tôi mất tới hơn 2 năm để thử nghiệm lâm sàng trên hai sản phẩm này, và để đưa ra thị trường thì chúng tôi đã thử nghiệm trên các loại da khác nhau và trên các thời gian khác nhau, và đồng thời chúng tôi cũng thử nghiệm khi mà để sản phẩm trên da quá lâu thì xảy ra những hiện tượng gì. And after this time, what we realized that, and what I really want to emphasize is that you always have to follow the procedure. You always have to follow the times that are in the protocol, because if you leave it more time, you have to know that you can produce abrasion. Và khi mà với cái thời gian thử nghiệm lâu như vậy thì chúng tôi cũng nhấn mạnh lại rằng là chúng tôi khuyên các bạn là tuân thủ theo đúng cái liệu trình và thời gian để trên sản phẩm trên da, bởi vì khi mà để quá lâu thì hiệu quả peel đôi khi quá mạnh đối với những cái làn da. But if you leave it the time as is in the protocol, we guarantee 100% effectiveness, and you will be able to check the difference with the skin before and after one of these treatments. Later, and we will check it. Và nếu các bạn tuân thủ theo đúng liệu trình thì chúng tôi cam kết 100% là cái hiệu quả điều trị mang lại cho khách hàng các bạn có thể rất là cao, và chúng ta có thể chứng kiến những cái hình ảnh thực tế ở phía sau. In SKINCLINIC, we always develop cosmetics with a high active ingredients, dose, and the best active ingredients. But you cannot mix these two things unless you provide the best excipient. So I'm pretty sure you realize how difficult is this formulation. At the same time, we thought, well, what kind of active ingredients we can choose? So we went for the exilresorcinol and we went for the arbutin, because the structure of that are similar to the hydroquinone. But at the same time, they do not provide that violent reactions that you get with the hydroquinone. And you are deleting the production of melanin. Và chúng tôi cũng xin nhấn mạnh rằng là SKINCLINIC tạo ra những cái sản phẩm dùng mỹ phẩm không phải chỉ đơn giản là việc lựa chọn những cái hoạt chất mang lại hiệu quả cao, mà chúng ta còn phải chú trọng đến cái phần tái dược, bởi vì tái dược nó quyết định đến cái hiệu quả của sản phẩm và cái khả năng bảo quản của sản phẩm rất là nhiều. Thì ở đây những cái hoạt chất chúng tôi đưa ra thì có thể mọi người sẽ thấy rất là quen thuộc. Thì hai thành phần là hexylresorcinol và arbutin thì nó sẽ mang lại hiệu quả làm trắng sáng da nhờ vào cái cấu trúc hóa học của nó khi kết hợp lại. Nó sẽ mang lại những cái cấu trúc tương đồng với hydroquinone là một chất làm trắng và điều trị nám khá phổ biến mà mọi người có thể đã nghe qua. And the fact that you are introducing two acids in the formula that makes you the base to provide that redox reaction
you are decreasing the melanin production and you are providing peeling effect. Và các cái thành phần còn lại như mannolid hay là salicylic acid thì nó sẽ giảm những cái phản ứng oxy hóa khử ở dưới da, nó giảm tổng hợp melanin và nó tăng thêm cái hiệu quả làm sạch da và thay da. The reason why auxiliary resorcinol is in the formula is not something random, it's something that we really wanted because as I have said, we wanted a double action and it's the only one active ingredient that you can get the pigmentation because avoids the conversion of the tyrosine in melanin and at the same time is able to provide to the collagen and the protein structures a protection against the AGE. Thì hexin resorcinol 4% này thì đây không phải là một cái thành phần ngẫu nhiên mà chúng tôi đưa vào và chúng tôi mong đợi là cái thành phần này nó sẽ mang lại hai cái tác động trong cùng một sản phẩm. Tác động đầu tiên đó là tác động điều trị về nám và sắc tố do nó sẽ ức chế cái quá trình tổng hợp từ tyrosine thành melanin. Cái tác động thứ hai là cái tác động bảo vệ cái hệ cấu trúc collagen nhờ cái khả năng ức chế cái thành phần AGE trong cái quá trình chuyển hóa đường không thụ thể trong cơ thể. All of us, we know that that reaction is irreversible, so as long as you have produced AGE, there is no hard step. But what we can do is avoid it. How? With auxiliary resorcinol, because it's covering all the structural proteins, so we are avoiding the joint of the producing sugars with the collagen and elastin. Thì đối với quá trình lão hóa glycation không thụ thể này thì mọi người cũng đã biết là khi chúng ta tiêu thụ đường quá nhiều thì chúng ta sẽ sản sinh ra các hợp chất phá hủy mạng lưới collagen là AGE và cái quá trình này vì nó không thụ thể nên nó sẽ không thể đảo ngược được. Chính vì vậy cái thành phần hexin resorcinol nó sẽ làm một cái nhiệm vụ là bảo vệ toàn thể cái mạng lưới collagen và elastin của chúng ta, từ đó thì cái hiệu quả trong việc điều trị lão hóa và ngăn lão hóa thì nó sẽ cao hơn. Another depigmentant active ingredient that is very strong is kojic acid. 6% of kojic acid, and at the same time we are avoiding the conversion of tyrosine in melanin and we are avoiding the production of eumelanin. Và đối với cái kojic acid 6% này nó sẽ có tác động mạnh hơn những cái nồng độ khác bởi vì nó mang lại hai cái tác động trong điều trị nám và sắc tố đồng thời. Thứ nhất là nó sẽ ngăn cái quá trình tổng hợp ra melanin từ tyrosine và tyrosine và cái quá trình thứ hai đó là nó ngăn ngừa những cái tế bào sản xuất hát sắc tố là eumelanin. With the arbutin, another depigmenting active ingredient as well, we are avoiding the tyrosine in melanin. Và cái arbutin này là phần quen thuộc và với 4% thì nó sẽ ngăn cái quá trình chuyển hóa tạo thành melanin. This is thanks because the arbutin is a competitive inhibitor in the oxidation of tyrosine, and at the same time, tyrosine and arbutin have got similar structure. Và cơ chế của arbutin nó là ức chế những cái thụ thể của tyrosine bởi vì nó có cấu trúc tương đồng. Right. The formula contains as well mandelic acid and salicylic acid. With both acids, what we are getting is a microscoration properties and deleting all that excess of dermal microbiota and keratolytic effect and comedolytic effect. Thì chúng tôi sẽ thêm vào cái sản phẩm build này là mandelic acid với salicylic acid để ức chế kiểm soát cái việc dầu nhờn. Thì đối với mandelic acid thì nó có những cái hoạt động là thay da và đồng thời là loại bỏ những cái hệ vi khuẩn có hại dư thừa trên da. Còn đối với salicylic acid thì chắc mọi người là quen thuộc là nó tác động lên tế bào keratin của chúng ta. All of us, we know that melasma you usually get it in oily skin. It's very unusual to have melasma if you have got dry skin. And with these acids are seborrhea-regulating. With this seborrhea-regulating effect, what we are making sure is that the pore, the skin is clean. So we are making sure all the active ingredients are going deeper because we are cleaning the pore, we are cleaning the skin. Thì đối với hai sản phẩm này nó sẽ kiểm soát dầu nhờn, thì như mọi người đã biết thì da dầu nó sẽ thường dễ bị xảy ra cái quá trình nám hơn những cái loại da khác. Thì hai cái sản phẩm này ngoài trừ cái việc kiểm soát dầu nhờn thì nó còn loại bỏ những cái hệ vi khuẩn có hại ở trên da. What we get, so free radicals under control, peeling and depigmenting effect. And I want to emphasize that peeling effect and that strong depigmenting effect that we are getting is something that we really want. That's what we want. Và ở đây thì cái sản phẩm này nó sẽ kiểm soát được những cái gốc tự do ở dưới da, đồng thời nó có tác động là thay da và kiểm soát những cái sắc tố. Thì việc thay da của hai sản phẩm này nó sẽ mạnh hơn những sản phẩm khác, mà đó là cái của chúng ta đang hướng tới.
because the idea is to provide to the doctors like a first step in any depigmenting care treatment. Bởi vì chúng tôi hướng cái sản phẩm này tới các phòng khám của các bác sĩ để tạo được cái hiệu quả ngay từ bước đầu tiên trong việc điều trị nám và sắc tố. And to provide any of the melanic range products for to use at home to carry on with effects. Và đồng thời thì khi kết hợp nó với các cái dòng sản phẩm khác để điều trị nám thì nó sẽ mang lại hiệu quả cao. And this is a protocol, this is a video, maybe no? Okay, so this is the video with the protocol. No worries, these are the results. Và đây là hình ảnh thực tế trước và sau một lần điều trị. Before and after. Probably you can check how the skin is lighter and is whiter. Và mọi người có thể kiểm tra được cái tình trạng da thì cái tông da nó sẽ sáng hơn và những cái đốm nâu là nó có mờ đi. But maybe this is the most shocking. Và đây thì có thể là hình ảnh quen thuộc hơn với mọi người bởi vì đây là làn da của Việt Nam và chúng tôi đã thử nghiệm cái SKINCLINIC, cái melanic play này trên làn da và đây là cái hình ảnh trước và sau một lần điều trị. First, how is the change of the global skin? Is much more whiter first. Và mọi người có thể thấy được cái tác động đầu tiên của sản phẩm ở trên da, có nghĩa là nó đã cải thiện tông màu của da và tông da là sáng hơn. And look at the acne area on the cheekbone. Và How it has changed. Và mọi người hãy nhìn vào cái vùng thâm mụn ở trên vùng gò má và sẽ thấy được cái sự khác biệt và những cái đốm thâm nó đã có dấu hiệu mờ đi rõ ràng. But this girl, before to get this lovely skin, she had this. Còn đây là một cái tình trạng da cũng được điều trị với melanic play K. But this is what, as I have said, that's what we want. Here you can realize how you are renewing the skin, how all the dark skin and all the renovation of the skin is the process. Và có thể là một số người trong các bạn sẽ có ý kiến rằng cái việc thay da này nó tương đối mạnh, nhưng mà thực tế thì đây là cái chúng tôi đang muốn hướng tới, có nghĩa là khi bạn muốn tái tạo làn da và để ức chế được cái sắc tố ở dưới da thì chúng tôi hướng tới cái tình trạng mà tác động viêm da có được nó tương tự tập. But after she had this lovely skin. Và chắc chắn là sau cái việc thay da đó thì cái làn da của cô gái ở phía sau sẽ có được cái độ rạng rỡ và cái sáng, có độ sáng tương tự như hình ảnh này. This is, you can use it as well in the corporal areas like this decollete or the cleavage area. This is a video with the protocol here. Và cái sản phẩm này nó có thể sử dụng ở những cái vùng da trên body, những cái vùng da mỏng, ví dụ vùng da ở trước ngực các bạn cũng có thể sử dụng. But to carry on at home with the same results, what we really recommend is to apply at night melanic daily, every night, and in the morning cream with your sun factor protection that already have. Và chúng tôi cũng khuyến cáo những cái sản phẩm bên nhà là chắc chắn bạn phải sử dụng chống nắng như một cái liệu pháp bảo vệ da và đồng thời là sử dụng cream hoặc là melanic daily trong dòng sản phẩm melanic của chúng tôi. And this is all about melanic clay. I'm not sure if there is any questions or someone would like to ask something. Mọi người có câu hỏi nào? So I'd like to invite Mr. Cayetano to the stage because there is a question. Chị hãy giới thiệu về bản thân mình trước khi đặt câu hỏi chị nhé. Hello. Xin chào. Mình là Yến Ngọc, là giám đốc của Yến Ngọc Beauty tại Biên Hòa, Đồng Nai. Mình muốn hỏi á là cái sản phẩm mới là Clay K em thì mình có thể dùng để build da body thì nó có khó khăn gì không và kết quả như thế nào? terapia de building en cuerpo con el producto de melanic clay. Có bị gây khó chịu nhiều không? Trả lời câu hỏi của chị là do cái da ở trên vùng body thì thông thường nó sẽ không nhạy cảm bằng da mặt.
nhưng mà đã dùng được cho mặt thì vùng da body nó sẽ không có bị vấn đề gì hết. Và cái thời gian sử dụng thì trên da body nó sẽ lâu hơn, và bên đó sẽ có những cái phác đồ chuẩn cho từng loại làn da. Ví dụ da dầu thời gian mình sẽ sử dụng bao nhiêu lâu, và da khô thì mình sẽ sử dụng bao nhiêu lâu. Thì em cũng xin lỗi là do cái lỗi kỹ thuật đó, nên cái video về build trên da mặt và da body không được chiếu, thì các bạn sẽ hỗ trợ chị. Thì khi mà xem được cái video đó thì mọi người sẽ thấy được là cái thao tác nó sẽ rất là đơn giản, và nó sẽ tương tự như cái clay cleanser mà tụi em đã giới thiệu vào năm ngoái. Và cái thời gian được khuyên dùng cho trên vùng da body là rơi vào tầm khoảng 20 đến 30 phút tùy vào vùng da, và mình có thể kết hợp với massage hoặc là không massage thì tùy vào cảm giác của làn da. Thì khi mà sử dụng build thì trong cái file hướng dẫn nó sẽ có những cái bước, ví dụ như mình sẽ thăm hỏi cái cảm giác của khách hàng, thì tùy thuộc vào cái cảm giác của khách hàng mà chúng ta sẽ kết hợp thêm bước massage hoặc không massage để tăng cái hiệu quả. Như thế nào thì mình sẽ massage, mình cảm giác như thế nào thì sẽ không massage em? Dạ thì thông thường là cái cảm giác mình sẽ thấy sau khi build là cảm giác châm chích hoặc khó chịu ở trên da, thì mình sẽ tùy thuộc vào cái khả năng chịu đựng của khách hàng. Còn nếu mà người ta khuyến cáo trong cái hướng dẫn là sau 1 phút nếu da của khách hàng không có tình trạng quá ửng đỏ và khách hàng không quá khó chịu thì chúng ta có thể tăng cái việc massage. Còn và đối với tình trạng build trên da body thì họ cũng giải thích thêm là những cái trường hợp mà chị muốn cái tác động sâu ở trên da trong cái việc điều trị thì chị nên massage, còn nếu mà chị chỉ muốn build giống như là thay da thông thường thì chị sẽ không cần. Vâng ạ, xin được cảm ơn phần chia sẻ của hai chuyên gia đến từ Tây Ban Nha. Không biết là quý vị có còn câu hỏi nào không ạ? Vâng, nếu không còn thì chúng ta hãy cùng đến với phần tiếp theo.